tóm tắt tập trước. Ở trong tập trước thì chúng ta đã cùng nhau xuất phát từ biên giới phía bên nước Đức, rồi mình chạy thẳng một mạch qua bên kia là nước Áo luôn. Thời tiết ngày hôm đó rất là đẹp, không có một xíu mây nào và trời thì nắng trong. Tới trưa thì chúng ta tới được nơi để ngắm ngọn núi cao nhất nước Đức, rồi mình ngồi cạnh một cái hồ xanh ngọc ăn trưa, nguyên một cái nhà hàng view quá chừng đẹp luôn. Và sau đó chúng ta tới một cây cầu treo giữa hai cái vách núi. Chỗ này thì Khoai đi thoải mái mọi người, chỉ có Su thì Su sợ độ cao nên chỗ này hơi thử thách với Su. Kế bên cây cầu là một tòa lâu đài bằng đá cổ, được xây dựng cỡ cuối thế kỷ 13. Và do mải mê ngắm cái tòa lâu đài này quá, cho nên là Khoai đã bị trễ. Tới tối Khoai mới tới nơi để mà kiếm chỗ đậu nhà di động của mình. Và điều không may đã xảy ra. Vì dịp mà mình tới ngay cái lễ hội bia Đức lớn nhất nhì trong năm, nên là xung quanh thành phố không còn chỗ nào để mà đậu nhà di động nữa, khách du lịch tới quá chừng. Khoai định đi ra ngoài cao tốc đậu rồi chứ. Và cuối cùng thì Khoai rất may mắn khi mà Khoai tìm được một cái sân đậu của một trung tâm thể dục mọi người. Rồi cái chỗ này người ta cho mình đậu qua đêm và mình có thể xài được những cái dịch vụ của cái bãi đậu cắm trại trong kia. Nên là quyết định là tối nay mình sẽ ở lại nơi này. Và đây chính là khung cảnh sáng ngày hôm sau. Mọi người có thể nhìn thấy chỗ này là một cái tổ hợp rất nhiều cái bãi đậu xe nhà di động. Người ta tập trung lại đây và chúng ta đang ở ngay bên cạnh cái phòng tập thể dục. Phòng tập gym người ta bắt đầu chuẩn bị mở cửa hoạt động rồi. Cái xe tối hôm qua bên cạnh người ta đi sớm luôn rồi mọi người. Và chúng ta chưa rời đi đâu. Chúng ta sẽ đi qua cái chỗ mà bãi đậu của nhà di động bên kia để mà mình xả nước thải, tiếp nước sạch, cũng như là làm gì quá là trời, đổ rác, rửa chén nữa. Cái khu mà đối diện của cái phòng thể hình này mà người ta đang đậu xe nhà di động nhiều á, nó thuộc cái phòng tập gym này luôn. Chỉ cần mình đi vô trong phòng này, mình gặp lễ tân, mình trả cái tiền cho cái phí mà chăm nước nè, xả nước thải, là mình có thể vô trong đây mình xài thoải mái. Nó cùng hệ thống mà. Ở bên đây là nguyên cái bãi đậu nhiều lắm mọi người, từng ô vậy đó. Và mọi người ở bên đây á, người ta thuê trong đây, nhiều người ta thuê 4-5 ngày, 5-6 ngày người ta đậu. Giờ thì chúng ta chỉ cần đi vòng ra phía sau cái nhà kia. Cái bãi này là một bãi đậu xe nhỏ thôi, nên là nó cũng không có quá nhiều dịch vụ đi kèm. Có mấy cái chỗ đậu xe mà Khoai đi trong cái chuyến này á, người ta giống như một cái resort lớn luôn mọi người. Nhưng mà không sao, đối với mình á thì chỉ cần một cái chỗ để mà mình có thể tiếp nước nè, xả nước thải và vệ sinh xe, tắm rửa là Khoai nghĩ là đã đầy đủ rồi. Giờ mình qua bên mép bên đây rồi mình tiếp nước trước nha. Cái bãi này hơi dở một xíu là người ta không có cái dòi nước nối dài, nên là mình chăm nước hơi cực. Thường thì mấy cái xe kia người ta chuẩn bị sẵn rồi, mà xe này của Khoai, chủ xe người ta cũng không có sẵn luôn. Nên thôi mình chịu khó mình chăm bằng mấy cái bình nhỏ nhỏ này cũng được. Ở dưới gầm này chính là nơi xả thải mọi người. Nó sẽ có một cái hầm, mình chưa xả ra thì nó sẽ chảy xuống dưới. Cái đó cái cống xả thải. Đây là mình đang xả thải cái nước nước sinh hoạt rửa mặt, rửa tay chân, rửa chén của mình á, chứ không phải là cái nước tiểu nha mọi người. Đây là cái nước này nó không có tới nỗi dơ đâu, nó chỉ là cái nước mình rửa tay thôi, rửa tay rửa mặt mỗi ngày. Thì mỗi cái khu cắm trại này người ta sẽ có một hoặc là 2 khu để mình có thể tới đây mình xả thải cho nó chảy xuống cái cống dưới này. Và bước tiếp theo chúng ta cũng xả một loại nước thải nhưng mà cái này thì hơi rón rén hơn mọi người. Đó chính là chắc là mọi người cũng đoán được rồi đúng không? Mình sẽ mở cái nắp này ra rồi mình đổ cái chất lỏng màu xanh trong đó ra. Đố mọi người vì sao nó có màu xanh? Ủa, để tiểu mà. Đơn giản là mình có một cái cục màu xanh này mình bỏ vô, nó sẽ khử khuẩn, nó khử mùi luôn, nó sẽ không có bị hôi. Khánh thơm quá trời luôn á. Xong. Vậy. Xong bây giờ chúng ta đã thay đồ và dọn dẹp, xử lý xong cái xe. Chạy thẳng cuối đường là có một cái siêu thị lớn, mình sẽ đi cái siêu thị đó. Mọi người sẽ thấy ở đây á, có nhiều nhà di động mà người ta đậu từ ngày này qua ngày nọ. Nghĩa là không phải là người ta chỉ đậu qua đêm không, mà người ta có thể tới đây rồi người ta ở lại ở trong cái khuôn viên này, người ta đậu đó giống như một cái khách sạn vậy đó. Người ta ở 2-3 bữa, 4 bữa, rồi người ta có xe đạp. Ở đây có những người đi xe đạp này, người ta chở theo những cái xe đạp như vậy để mà đi du lịch khắp nơi. Bãi đậu xe siêu thị lúc nào cũng sẽ có cái bảng nè, không được cắm trại qua đêm. Mình đậu để mình đi siêu thị thì được. Ủa? Siêu thị đâu? Sao thấy vắng teo ạ? Kia phải không? Hả? Phải không? Phải trong đó không?
Hình như chưa mở cửa hả? Đâu có 8 giờ tới. Sao không có khách nào vậy? Ủa chưa mở cửa hay sao em ơi? Đâu có ai đâu. Ủa sao không có ai đây? Ủa? Không có ai đó. Siêu thị đóng cửa chủ nhật mọi người ơi. Từ thứ hai tới thứ bảy thôi. Rồi vậy là chúng ta không đi được siêu thị này rồi. Tạm biệt. Không sao, xung quanh đây còn tới 2 siêu thị khác nữa mà Khoai nhìn tình hình như cũng vắng teo à. Chắc là ở bên đây chủ nhật người ta không có mở cửa siêu thị mọi người. Lạ quá ha. Siêu thị bên đây người ta cũng đóng cửa luôn. Vì ngày chủ nhật ở bên Đức thì Khoai thấy hầu như là người ta không làm việc gì hết. Không, mấy cái chỗ này nọ đóng cửa nhiều lắm. Và kể cả siêu thị cũng đóng cửa luôn. Nên là chúng ta sẽ không có cái gì để mua ăn hết. Nước sôi rồi, phải bỏ này vô nha. Trong bán kính vài cây số thì hầu hết mấy cái nhà hàng đều đóng cửa mọi người. Và chỉ còn một số cửa hàng kiểu bán thức ăn nhanh, bán mấy cái món như burger hoặc là pizza. Chủ nhật ở bên này người ta đóng cửa gần như hết trơn những cái dịch vụ mọi người. Chỉ trừ khi mà mình vô trong trung tâm thành phố thì mới có thôi. Nhưng mà từ đây vô trong đó cũng xa quá. Giòn, ngọt, thơm cà rốt. Tại hôm nay siêu thị đóng cửa là Khoan mới vô mua rau được. Để xài tới cái này, vũ khí dự phòng. Rồi xin khoe với mọi người, đây là ly mì có rau củ quả của Khoai. Ăn chung mì về đỡ ngán lắm mọi người. Hôm nào mọi người thử nha. Nhưng mà khi mà mình mua, mình nhớ mua cái loại mà rau củ sấy mà nó nhỏ nhỏ. Khoai mua cái này là hơi bự nè, cái này người ta xài để làm dưa chua nên nó hơi bự. Thì mình ăn nó sẽ hơi cứng hơn bình thường một chút. Nhưng mà ai mà thích ăn giòn giòn sực sực nhiều á thì cái này lại hợp. Giờ này là khoảng 11 giờ trưa nhưng mà mọi người có thể nhìn thấy nè, nắng đang rất là đẹp và mọi thứ nhìn rất là xanh mướt luôn. Nhiệt độ ngoài trời khoảng tầm 20 độ C thôi. Wow. Trong đó giống như là một cái giống máy bay hả ta? Máy bay mọi người ơi. Dọc đường đi á, Khoai thấy nhiều lần mà máy bay hạ cánh trước mặt mình dày lắm luôn. Nó đáp thẳng lên trên mặt đồng cỏ luôn mọi người. Mấy cái máy bay này á, Khoai thấy là thường là máy bay tư nhân nè, hoặc là của mấy cái trang trại xung quanh đây. Người ta có thể xài máy bay để xịt thuốc nè, hoặc là để đi lại. Rồi nghĩ tới một cái cuộc sống mà mình ở một cái nơi mà có một cái trang trại lớn, rồi đồng cỏ xanh mướt như vậy. Xong rồi chiều chiều mình muốn đi thăm bạn bè ở cách mình vài trăm cây số, hoặc là mình muốn ra biển để mình ngắm biển, cái mình leo lên cái máy bay của mình bay 1-2 tiếng đồng hồ cái tới. Rồi nó đã. Hoặc là nhiều khi nhà mẹ mình ở dưới quê cách mình 100 cây số, mình lên máy bay mình bay cỡ tầm 15 phút nữa tới. Trời ơi, cuộc sống trong mơ luôn. Thôi bây giờ mình đáp xuống hiện tại nè, mình phải đi trên đường cao tốc mọi người. Ở bên đây thì người ta sẽ phân theo tốc độ tùy theo cái dòng xe mình chạy. Như cái xe Khoai đang chạy á, thì cái đoạn đường này người ta cho chạy được 120 cây số một giờ. Còn mấy chiếc xe hơi kia là người ta được chạy nhanh hơn nữa. Nên là mọi người sẽ để ý là người ta vượt qua mặt Khoai nhanh lắm. Ở bên này thì mọi người hay chạy cái làn xe bên trong. Còn cái làn xe hơi mà ở sát cái con lương á mọi người ta hay xài để mà vượt. Mấy xe hơi sẽ vượt qua mặt mình, xong người ta lại chuyển làn nhanh vô trong cái làn trong. Chứ ít khi mà người ta chạy luôn ở bên cái làn đó lắm. Trừ khi mà đường xá nó đông quá thì người ta mới chạy bên làn đó thôi. Giờ mình sẽ cùng nhau rời khỏi cao tốc, mình đi vô một cái con đường nhỏ hơn. Nhưng mà mọi người có đang thấy là tự nhiên Khoai đi chậm rì lại luôn không? Chậm lắm luôn. Đố mọi người vì sao mà chúng ta lại đi chậm như vậy, trong khi ở phía trước này trống lỏng à? Là vì ở phía trước có một cái người đang đi xe đạp, nên là tất cả các xe phía sau này sẽ đi chậm để mà không có vượt nha mọi người. Tại vì đường là đường đang cấm vượt, đường cho chạy 70 cây số một giờ nhưng mà có bảng cấm vượt nè, nên là mọi người vẫn chạy phía sau lưng của cái anh chạy xe đạp đó. Và nguyên một cái đoàn xe nối đuôi nhau. Ở phía trước thì vẫn trống, không ai vượt luôn. Ê, chiếc xe máy này vượt nha, em đang quay phim đó anh ơi. Anh vượt một cái là công an bắt anh nha. Mà em nghĩ chắc nó cấm xe hơi vượt, cái biển nó cấm xe hơi vượt. Cấm xe hơi vượt nhưng mà xe máy chắc là vượt được đúng không? Từ cái biển thấy là cấm xe hơi. Rồi, xe máy đã vượt nhưng mà
cả trăm người đằng sau người ta đợi luôn. Rồi mọi người thấy nguyên một cái đoàn xe dài phía sau để đợi người ta. Rồi nhường rồi. Hết bản dược. Hết bản cắm dược xong rồi giờ người ta dược thoải mái rồi mọi người. Rồi xong chúng ta đã có thể đi được bình thường. Bên tay trái có một cái máy xới đất. Người ta đang làm ruộng. Làm cỏ mới đúng không? Mấy cái bãi cỏ xanh này thường là thức ăn cho mấy bà bò á. Ở đây người ta chăn thả bò tự nhiên ở trên đồng cỏ nhiều lắm. Và phía trước chúng ta chính là biên giới. Biên giới ở bên Thụy Sĩ Khoai thấy là người ta làm có vẻ có một cái trạm đàng hoàng, có camera kiểm soát, có người làm việc ở trong cái trạm này. Chứ không phải đơn giản giống như hôm qua mình đi vô biên giới Áo thì cứ đi qua thôi. Cũng không có ai hoạt động hết. Rồi xong, chính thức vô Thụy Sĩ. Chào mừng mọi người tới Thụy Sĩ. Ủa đẹp quá ha. Rồi cái con sông này tắm. Ồ, mát quá vậy. Xe của chúng ta đang đi qua một cái khu vực giống như là một cái vùng đệm giữa hai nước. Mình vừa mới xuất cảnh thôi. Và cái chỗ này vẫn chưa chắc chắn 100% là mình sẽ được vô trong Thụy Sĩ. Tại vì đi qua khỏi cái cầu này, qua khỏi cái cánh đồng xanh xanh này, thì trước mặt chúng ta lại là một cái trạm để mà mình quyết định là có được vô Thụy Sĩ hay không. Mấy anh ơi, cho em vô nha. Em chỉ là khách du lịch. Có người làm việc kìa. Có mấy chú. Rồi, chính thức mình đã vô được Thụy Sĩ. Thật ra là người dân ở Liên minh châu Âu đi qua lại cũng dễ dàng lắm mọi người. Một cái trạm kiểm soát nhưng mà người ta cũng Khoai nghĩ chắc là sẽ kiểm soát một số cái loại xe đặc biệt hoặc là xe tải hay là chở hàng hóa thôi. Còn người dân mà đi xe dân dụng bình thường thì thấy người ta đi qua lại thoải mái à. Không ai nhường mình hết hả? Chào mừng mọi người tới với Thụy Sĩ. Cảm giác xua ra sao? Em không biết rồi, thấy giống như nó đổi màu, giống như một cái lớp filter khác vô vậy. Đây là một đứa bị thiên vị cho Thụy Sĩ mọi người, chứ phải thấy nãy giờ nó đẹp sẵn từ lúc mà mình ở bên Đức qua bên Áo qua bên đây. Em thấy bên kia nó trong hơn, bên này nhìn nó nhạt vàng hả? Không, là do sương mù đó em. Khoai nghĩ là mình phải đi sâu vô trong nữa. Mình đang ở ngoài biên giới thì thật ra vẫn chưa có gì quá khác biệt. Nhưng mà chỉ cần đi qua cái dãy núi phía trước thôi, đi thẳng vô trong giữa những cái thung lũng, giữa các cái dãy núi Alper thì chúng ta sẽ nhìn thấy được một cái phong cảnh rất đặc trưng của Thụy Sĩ. Mọi người đợi Khoai nha, khoảng 1 tiếng đồng hồ nữa mình sẽ tới rồi. Rồi mình xuyên hầm tiếp thôi. Chỉ cần qua vài cái hầm là qua vài cái dãy núi là chúng ta sẽ thấy khung cảnh khác biệt hoàn toàn so với nãy giờ. Hy vọng là phía sau cái hầm này sẽ là một cảnh thiệt đẹp. Không đẹp lắm. Còn cái công trường ngổn ngang cát đá xi măng này chứ. Rồi không sao, cứ đi tiếp mọi người ơi. Cảnh đẹp đang đợi chúng ta trước mặt. Dãy núi vẫn còn xa lắm ở phía trước kia. Và người ta vẫn đang xếp hàng để đi từng bước một. Ngược chiều với mình. Nguyên cái hàng dài luôn kìa. Kẹt dưới trời. Bên đây là anh thấy người ta đi chậm nhích luôn á. Mọi người có để ý không? Xe đang đi hướng về phía Đức. Đông dữ lắm. Mà cái hướng bên Khoai không có nhiều xe. Đố mọi người vì sao lại có cái chiều xe đi ngược về phía Đức nhiều như vậy. Kéo dài luôn á, mà cảm giác giống như là muốn kẹt xe tới nơi. Và lý do mà nhiều xe ở bên Thụy Sĩ người ta đang đi hướng về phía Đức là vì đang có lễ hội mọi người. Lễ hội bia của Đức lớn nhất trong năm. Cho nên là bà con tới đó để tham gia cái lễ hội đó. Kéo dài tới 2-3 tuần lận. Cho nên người ta hay tới đó kiểu cùng nhau uống bia. Đức thì nổi tiếng về bia rồi. Uống bia này, ăn xúc xích, ăn thịt nướng. Wow. Giờ nguyên một cái dãy xe dài mà nãy giờ đi cả mấy chục cây số vẫn nhìn thấy đông như vậy. Không chỉ là mỗi từ Thụy Sĩ qua đâu mà Khoai nghĩ có những nước ví dụ như là Ý, người ta cũng sẽ đi xuyên qua Thụy Sĩ để mà người ta tới Đức tham gia lễ hội.
Rồi mình vừa mới qua một cái hầm và xuyên tiếp một cái hầm nữa để mà đi vô trong kia là dãy Amber. Wow, mấy cái con sông ở đây nước trong veo trong vắt luôn á, mà nó xanh xanh màu ngọc bích, cảm giác đã lắm, muốn tắm liền vậy á. Càng đi sâu vào trung tâm của dãy núi Amber mọi người thì Khoai cảm giác thời tiết nó sẽ hơi âm u hơn một chút. Không phải là vì thiếu nắng đâu, Khoai thấy vẫn có nắng, chỉ có đơn giản là vì bây giờ là tầm 3-4 giờ chiều thì nắng bắt đầu nó sẽ chiếu xiên xiên. Và mình đang đi giữa những cái thung lũng, những cái cánh đồng hẹp, xung quanh là những cái dãy núi cao, nên là núi nó đã che bớt ánh sáng, nó làm cho cái không khí hơi buồn buồn một chút. Và cảm giác á, nó cũng mát mát lạnh lạnh hơn so với ở dưới kia. Một hồi nữa mình sẽ đi lên những cái nơi cao hơn. Mặc dù phần lớn dãy Amber sẽ nằm trong nước Thụy Sĩ, nhưng mà cái đỉnh núi cao nhất là Mont Blanc á, thì nó lại không nằm trong Thụy Sĩ mọi người. Khoai nhớ không lầm thì nó nằm đâu đó ở bên Ý, giáp ranh giữa Ý, Pháp và Thụy Sĩ, ngay chỗ Nga Ba đó, thì cái đỉnh nó nằm ở đó. Nhưng mà nó đang nằm trọn bên phần lãnh thổ của nước Ý. Trời, ở đây người ta trồng nhiều bắp lắm, nguyên một cánh đồng bắp. Trời, đẹp quá, lãng mạn thiệt sự với bộ. Nhưng mà bắp này Khoai nghĩ chắc không phải là trồng để mà là thức ăn cho người á, mà đa phần là cho xay nhuyễn ra để mà cho gia súc ăn, cho gà, cho bò này nọ ăn, để nó bổ sung thêm chất dinh dưỡng, cho thêm tinh bột. Mặc dù là đường đi của chúng ta ngày hôm nay hơi dài, mà đường cũng hơi nhỏ nữa, nhưng mà cái cảm giác mà chạy chậm chậm đi qua từng cái ngôi làng nhỏ, mỗi ngôi làng lại có một cái màu sắc khác nhau, tạo cho Khoai nhiều cái cảm giác bất ngờ và tò mò hơn. Nhìn từ phía trên cao, mọi người sẽ nhìn thấy địa hình của Thụy Sĩ bị chia cắt mạnh bởi dãy Amber, và rất là nhiều những cái ngôi làng nhỏ nhỏ cách nhau có vài cây số nằm giữa các cái thung lũng. Tất nhiên là Thụy Sĩ cũng có đồng bằng mọi người, nhưng mà cái khu vực mà nổi tiếng nhất, mà nhiều khách du lịch tới nhất, chính là cái khu vực nằm trọn trong dãy Amber này. Và cái chuyến đi ngày hôm nay, thay vì là mình sẽ đi đường thẳng mất cỡ 5-6 tiếng đồng hồ, thì Khoai quyết định là mình sẽ đi một cái đường vòng, mất thời gian gấp đôi. Tại vì cái đường vòng này mình sẽ đi qua rất nhiều những ngôi làng nhỏ. Những ngôi làng nhỏ này thường sẽ phân bố ở giữa các thung lũng mà nằm cách nhau bởi các cái dãy núi. Và mỗi ngôi làng sẽ có kiến trúc đặc biệt, sẽ có hình dạng nhà cửa khác nhau chút. Mình đi, mình ngắm mấy cái ngôi làng cổ đó, mình cũng cảm nhận được phần nào không khí cũng như là văn hóa địa phương mọi người. Như cái ngôi làng mà Khoai đang đi qua thì mọi người sẽ thấy nhà cửa là nhà gỗ, một dạng kiến trúc rất là hay gặp ở dãy Amber. Vì sao lại là nhà gỗ? Vì đơn giản xung quanh rất nhiều những cái cây giống cây thông á mọi người. Người ta sẽ lấy cái cây đó làm thành những tấm ván, tấm gỗ rồi xây nhà. Và cũng có một kiểu kiến trúc đặc trưng khác ở dãy Amber, chính là nhà theo kiểu là xây bằng đá, bằng gạch. Và dù là nhà xây bằng gạch, bằng đá hay là bằng ván, bằng gỗ thì có một cái điểm chung với nhau. Đó chính là cái mái thường sẽ là cái mái lài, xéo, hình tam giác, giống như cái mái ở Việt Nam mình hồi xưa. Không chỉ đơn giản là cái mái nhà bình thường để mà thoát nước mưa, mà ở đây tới cái mùa đông á, thì tuyết rơi cũng rất là nhiều. Và cái mái dốc này nó sẽ giúp cho một phần là tuyết á, nó rơi xuống, nó rớt khỏi cái mái nhà dễ hơn. Nó không có bị dính lại mái quá nhiều, nó gây sức nặng, ảnh hưởng tới kết cấu nhà. Mọi người để ý cái phần ngói ở trên mấy cái mái này nè, nó cũng rất là trơn, bằng, nó không có phải là uốn lượn dạng âm dương giống như là mái ngói ở Việt Nam mình. Nên là giúp một phần tuyết nó rớt xuống cũng dễ hơn là vậy. Chúng ta chuẩn bị đi qua một cái ngôi làng nữa. Mọi người để ý giúp Khoai nha, thử coi có nhìn thấy người dân nào đi bộ hoặc là mở cửa sổ nhà ra không. Tại vì Khoai thấy khi mà đi vô mấy cái làng này á, hầu hết nhà cửa người ta đều đóng cửa hết trơn. Người ta không có mở cửa sổ ra luôn. Và cũng không có ai đi bộ ra ngoài đường hết. Đây, đóng cửa. Bên đây cũng vậy, đóng toàn bộ cửa sổ luôn. Và cái hình ảnh những ngôi làng mà đóng cửa sổ, kéo rèm, không có nhiều người đi ra ngoài đường á, không chỉ mỗi ngôi làng này, mà những ngôi làng tiếp theo Khoai đi qua cũng xảy ra tình trạng y chang vậy luôn. 5 giờ chiều đó là giờ này là giờ đáng lẽ là mọi người phải đi ra đường nhiều, mà không thấy ai đi bộ ngoài đường hết. Mà ở ngoài cũng không phải là lạnh nha, ở ngoài đang thời tiết rất đẹp, 10 mấy độ C à. Không có một bóng người luôn, chỉ có xe đi trên đường. Và đây đóng cửa hết trơn luôn. Quán cà phê cũng không có ai, không có người nào. Mọi người đâu hết rồi? Mọi người ơi, mọi người hãy ra đây với Khoai đi. Tại sao? Đố mọi người vì sao lại không có người nào đi bộ trên đường hết? Và câu trả lời chính là vì ngày hôm nay là ngày Chủ nhật. Khoai thấy ở đây Chủ nhật người ta không làm việc luôn. Có nghĩa là nếu mà
Khoai mướn cái xe này đi, mà cái xe có vấn đề mà Khoai gọi cho chủ xe thì chủ xe có thể sẽ không trả lời điện thoại của Khoai luôn, đơn giản vì hôm nay là ngày Chủ nhật. Và vì là ngày Chủ nhật nên là hầu hết những cái dịch vụ cơ bản, thậm chí là siêu thị cũng sẽ đóng cửa, và người dân thì thường sẽ ở nhà nấu nướng hoặc là đi chơi ở đâu đó xa xa. Thành ra là đi qua mấy ngôi làng vào những ngày Chủ nhật như vậy, Khoai cảm giác giống như là Khoai đang đi qua một cái giống như hồi xưa mà mình dịch Covid á, mình không đi ra đường vậy đó. Cảm giác có cái gì đó nó giống như là trong game, trong phim mọi người. Không có một bóng người ở trong nhà cũng như là ở ngoài đường. Quán cà phê mà không có một khách luôn, trời, buồn quá vậy. Khoai đang đi qua một cái con đường bằng đá, mọi người sẽ thấy người ta lát đá dưới nè. Xong cái xe của Khoai kêu nó dần lừa bụp luôn, tại xe này giảm sốc nó không được tốt. Ui đã quá vậy. Nhìn cổ kính lắm luôn, giống như mình đang được đi qua một con phố cổ, một con phố thời La Mã được lát đá tự nhiên. Trời ơi, sông xanh lè vậy, đẹp quá vậy. Và cái cầu này chỉ có một làn xe thôi mọi người, cho nên là chiếc này qua thì chiếc kia phải đứng đợi. Rồi xong luôn. Hầu hết những cái con sông ở những cái nơi mà có nhiều núi đá mọi người thì nó sẽ có cái màu xanh đặc trưng này, là vì khoáng chất ở trong những cái mạch nước ngầm nè, những cái nơi mà dòng sông này chảy qua, nó ở trong dòng nước và nó sẽ tạo ra một cái màu xanh giống như là xanh ngọc vậy đó. Nhưng một số cái dòng sông mà nó không có nhiều khoáng chất đi, nó vẫn có cái màu xanh nha. Và cái màu xanh đó nó lại hơi khác cái màu xanh ngọc này, nó là một màu xanh thẳm, là vì những dòng sông đó nó quá sâu mà lại trong nữa. Khi mà ánh sáng đi xuyên qua mặt nước và nó sẽ bị hấp thụ dần dần. Chỉ riêng cái màu xanh nó sẽ bị hấp thụ chậm hơn, nó sẽ đi sâu hơn, nên là mắt mình sẽ nhìn thấy cái màu xanh đó nhiều hơn. Nhìn mấy cái dòng sông màu xanh ngọc như vậy bên Thụy Sĩ làm Khoai nhớ mấy cái vùng núi ở phía Bắc Việt Nam mình ghê, nhất là ở Cao Bằng. Đợt đó đi ra đó là thấy cái sông nào cũng muốn nhảy xuống tắm hết trơn. Tới khúc này thì xe của mình đã đi được mấy tiếng rồi, nên là quyết định là mình sẽ cùng nhau quẹo vô trong cái trạm dừng chân để mà nằm ngủ xíu, cỡ tầm 15-20 phút rồi mình có sức mình lại đi tiếp. Mình quẹo vô trong cái nhánh rẽ của vòng xoay rồi mình vô tới à. Trong đó thì cũng không có gì nhiều, cửa hàng tiện lợi với lại cà phê thôi. Rồi, chỗ đậu dành chuyên cho nhà di động luôn mọi người. Su thì buồn ngủ rồi nên là nằm trên giường ngủ xíu. Lưu ý là ở bên đây luật á mọi người, là mình sẽ không được nằm ngủ trên xe nhà di động nếu mà xe đang chạy nha. Mình phải đậu xe lại xong rồi mình mới nằm ngủ được. Rồi Khoai đậu lại thì mình sẽ cùng nhau mở cái cửa sổ phía trên nè, rồi mở hết cái cửa sổ bên hông nữa, cho không khí nó lưu thông, nó mát cái xe của mình. Với lại nó cũng không có bị ngợp khi mà nằm ở trong nhà. Giờ thì Su ngủ một chút để cho đỡ mệt. Chúng ta sẽ đợi xíu rồi mình lại tiếp tục cuộc hành trình đến với lại dãy Alper. Giờ thì Su đã tỉnh táo rồi, chúng ta khởi hành tiếp thôi. Wow, ở phía trước mặt cảnh đẹp quá vậy. Mình có quẹo qua hướng đó lại không? Trời ơi, nguyên một cái dãy núi nè, sáng rực luôn. Và hình như có tuyết ở phía trên đỉnh nữa, trắng xóa. Chúng ta không đi đường đó mọi người, mình đi đường này. Cái gì rớt cái sau xe vậy? Một cái chai nước không nào đó đã lăn xuống. Đi qua khỏi cái cầu này là chúng ta tạm biệt những cái vùng đồng bằng của Thụy Sĩ rồi. Mình sẽ cùng nhau đi lên núi cao hơn nữa để tiến tới vùng cao của Thụy Sĩ. Và đây cũng chính là quyết định sai lầm của Khoai, vì đáng lẽ Khoai có thể đi một cái đường thẳng nhanh hơn, chỉ khoảng 5-6 tiếng là tới rồi. Nhưng mà Khoai quyết định là đi qua cái vùng cao này, mất thời gian gấp 2, gấp 3 lần. Tại vì Khoai muốn nhìn thấy được nhiều địa hình của Thụy Sĩ á. Và có nhiều cái bất ngờ sẽ chờ chúng ta phía sau dãy núi cao cao đằng xa kia. Càng lên cao thì thời tiết càng xấu dần và mây mù kéo tới. Thời tiết cũng lạnh hơn và mưa bắt đầu xuất hiện. Và đây chính là lúc mà Khoai cảm thấy nhớ nước Đức quá chừng, nhớ Việt Nam nữa.
Tại Thụy Sĩ thì đẹp thiệt, nhưng mà khi mà mưa xuống mà trời âm u về á, ta nói nó nhớ nhà mà nó lạnh. Giờ thì Khoai đã hiểu tại sao mà người ta làm cái đoàn tàu du lịch màu đỏ. Tại cái màu đỏ nó làm cho mình cảm thấy tươi tắn hơn, đỡ buồn hơn. Mà Khoai thấy mấy bạn mà hay đi du lịch Thụy Sĩ một mình á, thì hay đi bằng cái tàu này lắm. Được cái là mua vé du lịch của cái tàu này thì mình đi tàu thoải mái trong mấy cái ngày mình mua luôn, không có lo lắng về tiền bạc di chuyển nữa. 3 ngày, 4 ngày, 6 ngày thì vé sẽ hơi mắc, nhưng mà bắt đầu mua khoảng 8 ngày, 15 ngày thì giá nó sẽ hợp lý hơn. Và đây chỉ là cái hạng ghế thường nha, còn hạng ghế mà cao hơn thì có thể mắc hơn tới 6-70% nữa. Và giá vé này nó cũng mang tính tương đối và nó có thể thay đổi trong tương lai. Mọi người nhớ kiểm tra để mà có cái giá vé chính xác nha. Mua cái vé này thì mình sẽ được ngồi cái tàu đó miễn phí và kèm theo những cái miễn phí khác nữa. Ví dụ như mình sẽ được giảm giá để mà đi các cái loại tàu tham quan khác, tàu leo núi chẳng hạn, hoặc là những cái vé tham quan vui chơi ở Thụy Sĩ cũng sẽ được giảm giá hoặc là miễn phí. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau đi thẳng lên núi. Qua bên kia núi sẽ là một cái con đèo đẹp hơn. Đó là Khoai nói thôi, còn đẹp hay không thì Khoai cũng chưa biết nữa. Thời gian thì khoảng 1 tiếng mấy đồng hồ mình sẽ băng được qua bên kia đèo. Trời cũng bắt đầu tối rồi nên phải tranh thủ mọi người, chứ không tối hơn nữa sẽ khó đi lắm. Nhìn khung cảnh về, mọi người thấy quen không? Cảm giác giống như mình đang đi du lịch một cái nước Bắc Âu nào đó, hoặc là Iceland, khung cảnh nó một màu nâu nâu xám xám của núi đá. Mà thiệt ra là nó cũng có màu của cỏ đó, mà cỏ này nó đã bị biến thành màu vàng vàng nâu nâu hết rồi. Tại vì không khí trên đây lạnh quá. Chưa tới mùa đông mà mấy bà cỏ này mấy bà đã bắt đầu chuyển sang cái màu cỏ úa rồi. Sau khoảng gần tiếng đồng hồ thì Khoai cũng đã qua được dãy núi bên kia. Khung cảnh cũng không có gì khác hết mọi người, cũng giống nhau. Mấy thung lũng xen giữa hai cái bên dãy núi và mấy cái ngôi làng nhỏ. Tranh thủ mình chạy tiếp cỡ 1 tiếng mấy 2 tiếng đồng hồ nữa thì trời bắt đầu tối dần. Và tới lúc này thì cũng là lúc mà mình cần phải tìm một nơi để mà ngủ lại. Này giống kiểu mình đi bên Đài Loan quá ha. Giống Đài Loan. Làm cái mái che để sợ đá lăn nè, sạt lở. Và cái con đèo ngoằn ngoèo phía trước hấp dẫn quá vậy. Không biết mọi người có thấy được trong clip không, nhưng mà Khoai cố gắng quay này nó cũng hơi mờ mờ thôi, trời tối lắm rồi. Ôi, cạnh bờ sông, cạnh bờ suối, mình sẽ được nghe tiếng suối chảy róc rách. Và sáng mai thức dậy sẽ là một cảnh rất đẹp. Khoai đang thấy có mấy chiếc xe nhà di động người ta đậu ở đây rồi. Bên đây cũng có, bên tay phải đi ha. Bên tay phải anh thấy còn một chỗ ở vừa không? Cái chỗ này số 6. Mọi người có nghe thấy tiếng suối chảy không? Bên cạnh cái bãi đậu xe này là ngay nguyên một con suối luôn. Ở đây Khoai thấy là mình phải tự check in mọi người, tự làm thủ tục nhận bãi. Dễ thương rồi, có một cái chỗ mà mình có thể ngồi ăn uống ở đây. Xong rồi đây nè, phải trả ở đây nè. Có mã QR ở đây, mình quét mã QR rồi trả. Ở đây người ta có để Không, hình như là mua cái này. người ta bán đồ lưu niệm. Mua đồ lưu niệm. Anh nghĩ chắc cũng sẽ trả tiền ở đây luôn. Cũng không phải nữa. Làm hết hồn, tôi tưởng đâu là sao không có ai vậy trời. Bật đèn flash thử em. Có cái Womoland gì nè. Tôi nghĩ chắc là sẽ quét mã QR xong rồi trả online. Qua cái quầy thông tin. Đây là một cái chỗ bán nước. Có Coca Zero Sugar mà sao cái màu lạ quá nè. Dễ thương quá, người ta bán mấy cái đồ lưu niệm nè. Mình tự trả tiền rồi tự mở ra lấy luôn mọi người. Không có ổ khóa gì đâu, chỉ là một cái khóa bình thường có thể mở ra và lấy. Còn ai mua thì tự trả tiền. Một cái khăn này là 12 đồng. Ở dưới này là 22, 15 đồng, người ta niêm yết giá hết rồi.
Đây là tự giác của mỗi người thôi. Mà Khoa thấy cái sạp này cũng không có camera quan sát hay gì đâu. Chỉ là một cái quầy nhỏ bên cạnh cái chỗ đậu xe thôi. Giờ thì đang đi kiếm cái chỗ để mà thanh toán tiền xe của mình. Mà không biết ở đâu. À, dưới này còn cái bãi mà đậu ngang kìa Xuân. Còn ô đậu ngang nè. Nhưng mà đậu dọc chắc là thích hơn ha. Mình có thể mở cửa ra thấy được nhiều cái. Ủa, có wifi bắt buộc kìa. Ở đây có wifi miễn phí. À, tất cả các thông tin du lịch trong cái quầy này luôn. Giá thì mọi người sẽ thấy đây nè, 15 đồng franc 24 giờ. Thêm điện là 5 franc nữa, hoặc là euro. Franc với euro thì cũng xem không chênh lệch nhiều. Khoai thấy người ta có để một cái hùng đựng tiền. Chẳng lẽ mình tự bỏ tiền vô đây mình trả ta? Vì không biết làm sao để trả, chỉ thấy có một cái hộp đựng tiền nhỏ nhỏ thôi. Nên là Khoai nghĩ chắc là hỏi mấy cái cô chú đậu trước đằng này coi là người ta trả tiền sao. Khoai nghĩ là mọi người cũng sẽ rất là... Hello. Maybe we ask how we pay for the parking fee? It's very easy. Like, I'll Yeah. walk with you. Oh, thank you so much. No problem. Thank you. Came here late, huh? Yeah. Yeah. No problem. It's our first time driving this car. It's so hard to find parking place. It's the first time. Yeah. The Yeah. first time ever. Dễ thương quá giờ. Where are you from? Yeah, Việt Nam. Việt Nam, yes. So far. With both of you. Yes. Both of us. Good. You are with 4 people. Two? Just two people. You take this, Yeah. Yes. then you put the place number. I think it's 10. Eight. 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 Yes. Put 8. Yeah. You put your license plate. Yeah. Yes. You put license plate. 15 euro Yes. for one night. Yeah. One night. When you want to have electricity, Yeah. 20 euros. Yes. Okay. And then put inside. Ah, put money in there. Yeah, put money in there. Yeah. Put And then put inside. Oh, Okay. it's so easy. Yeah. finish. Yeah. Thank you so Thank much. you so much. Alsjeblieft, And no good problem. night. Yeah, you too. Yep. Trời ơi, dễ vậy. Here you have electricity. Yeah. Yeah. Thank you. Mình sẽ viết biển số xe vô, từ 9782. Viết cái số slot number của mình, số 8 và số tiền của mình. Mình không xài điện mọi người, tại vì trên xe có điện rồi. Giờ bỏ vô nó rớt ra ngoài sao trời. Rồi, đi ha. Chỗ này dễ thương thiệt mọi người ơi. Thứ nhất là người ta tin tưởng khách du lịch đến mức là người ta bán buôn tất cả mọi thứ đều cho khách tự giác hết trơn. Không có camera giám sát gì hết. Kể cả cái việc check-in này cũng vậy. Ủa, có camera nha. Phải đang nhìn thấy có một cái camera nhỏ nhỏ kìa. Rồi bây giờ mình sẽ bỏ tiền, bỏ thư của mình vô trong đây. Vậy là xong. Xin cảm ơn. Đây là chỗ mà chúng ta có thể... Sao tối hôi ta? Có một công tắc đèn không? Chắc này ban ngày thôi chứ ban đêm tối lắm. Ủa nè, đèn tự động. Ở trong đây chính là nhà tắm mọi người. Và nhà vệ sinh. Mình có thể đánh răng rửa mặt ở đây. Ồ, cũng được quá chứ. Ủa tắm đâu? Mở thử đi. Nhiều khi vệ sinh kim tắm luôn. Có tắm không? À, có tắm không? Ôi kìa. Mưa rồi sao mở cửa ta? Hả? Mưa rồi sao mở cửa sổ?
Không cần đâu, anh nghĩ là mở bên hông thôi, nó cũng đã đủ thông gió rồi, không cần mở trên nóc đâu. Ngày hôm nay bị bể kế hoạch vì siêu thị đóng cửa vào ngày Chủ nhật, và mấy nhà hàng mà Khoai định đi trên đường cũng đóng cửa quá chừng ở Thụy Sĩ, cho nên là Khoai quyết định là dầu ăn nóng lên, bỏ tỏi vô cho thơm, xong rồi bỏ thịt bò và thịt heo lên. Khoai mua thịt bằm này ở bên Đức á mọi người ta xay nhuyễn thịt heo, thịt bò lại với nhau. Ở bên đó thì cái kiểu thịt này rất là phổ biến luôn. Mình sẽ xào cho nó chín luôn. Với lại khi mà thơm như vậy thì Khoai bỏ thêm miếng nước mắm Việt Nam mình vô. Tại mình người Việt Nam mình nấu cái này theo kiểu vậy cho nó đậm đà, có bột ngọt chứ có đường này nọ nữa. Khoai nghĩ là người Ý mà coi được clip này chắc người ta buồn lắm. Mình bỏ thêm oregano khô, xong rồi mình sẽ luộc mì, rồi mình chắc cái nước mì mình bỏ đi. Rồi mình xịt tương cà vô cho nhiều nhiều, cho nó chua chua, cho nó đỡ ngán mọi người. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu bỏ cái mì hồi nãy vô trong này, trộn đều lên nữa, rồi thêm xíu lá oregano khô lên trên mặt nữa là xong. Nhìn vậy chứ cũng ngon lắm nha mọi người. Xong. Hơi bị nhiều mì Ý. Ham quá. Mọi người có bao giờ mà luộc mì Ý hoặc là luộc bất cứ cái món người bún gì đó, cái mình ngồi bóc thêm cái hồi nó bị nhiều quá không? Cái này chắc là bằng 4 dĩa bình thường luôn. Nhưng mà ngon mọi người. Trong điều kiện thiếu thốn nên chúng ta chỉ có một vài loại gia vị thôi, mình chế đại. Ngày mai siêu thị mở cửa rồi mình đi tiếp lương thực thêm sau, để thịt lên trên mặt trang trí cho hấp dẫn. Rồi, ăn thôi. Mời mọi người ăn cơm với Khoai nha. Và sáng ngày hôm sau, mưa quá lớn luôn rồi, làm sao đây? Những ngày mà không có mưa lớn đó mọi người, thì cái dòng sông bên cạnh của chúng ta nó sẽ là một con suối nhỏ thôi. Khoai để mấy tấm hình mà những ngày đẹp trời ở đây, mọi người tưởng tượng với Khoai nha. Mình ngồi cạnh cái bờ suối, nước thì trong xanh xa xa kia, cây cối thì xanh, rồi khung cảnh của cái làng cũng đẹp nữa. Tưởng tượng sáng mà thức dậy á, thời tiết mà đẹp giống như trong hình, chắc là Khoai sẽ cắm trại ở đây 2-3 bữa rồi mình mới đi tiếp. Nhưng mà rất tiếc, thời tiết hôm nay không có chiều lòng người. Dù cho mình có canh cái mùa này hoặc là canh dự báo thời tiết trước á, thì cũng không có lường trước được. Dự báo thời tiết á, ở những cái vùng mà núi non hiểm trở vậy nè mọi người, nó chỉ tương đối thôi, nó không thể nào chính xác được. Tại vì địa hình bị chia cắt nhiều quá. Cho nên là Khoai coi dự báo thời tiết nhưng mà nó cũng không đúng nữa. Ngày hôm nay là coi như nguyên khu vực này Khoai nghĩ chắc sẽ là mưa từ sáng tới chiều tối rồi. Tại bây giờ là 8-9 giờ sáng mà mưa vẫn rỉ rả từ khuya hôm qua tới bây giờ. Chắc là chúng ta sẽ cùng nhau đi đến một nơi khác. Xui quá. Coi như là được trải nghiệm đầy đủ thời tiết ở nơi đây luôn rồi đó. Vừa nắng có, mưa có, bây giờ chỉ có tuyết nữa thôi. Vậy là sau khi mà thức dậy rồi mình ăn sáng sơ sơ, thì Khoai quyết định là mình kiểm tra dự báo thời tiết, rồi mình tới một cái nơi nào đó mà thời tiết nắng hơn. Dù dự báo thời tiết ở mấy cái chỗ mà núi non hiểm trở này không chính xác, nhưng mà đâu còn cách nào khác nữa đâu. Tạm biệt nơi cắm trại dễ thương, nhưng mà hôm nay con sông xấu quá nên là mình không ở được thêm lâu. Khoai coi dự báo thời tiết á, thì Khoai thấy là mưa luôn cả bên Đức nè, bên Ý nè, bên Pháp và cả Thụy Sĩ luôn. Thành ra là mình cũng không còn chỗ nào để đi. Nên là Khoai sẽ kiểm tra bản đồ coi cái nơi nào mà ít mưa nhất mình sẽ tới. Thì Khoai thấy cái khu vực mà cái hồ mà mọi người có coi phim Hạ cánh nơi Anh không? Có một cái hồ mà rất là nổi tiếng và mình sẽ đến đó. Chỗ đó thì cũng có mưa nhưng mà nó sẽ ít mưa hơn. Hy vọng là sẽ có trải nghiệm thiệt đẹp trên hồ. Và phía bên kia là một cái vách núi lớn, có rất là nhiều những cái suối nhỏ nhỏ nó đang chảy từ trên đỉnh núi xuống, và mây bay lờ lờ. Xong rồi nhà cửa ở ngay triền núi, rồi cỏ màu xanh, rồi cây cối cũng xanh. Đẹp quá chừng. Làm cho Khoai liên tưởng tới cái đợt mà Khoai đi Hoàng Su Phì ở Việt Nam mình á, thì ở Đông Bắc Tây Bắc Việt Nam mình cũng sẽ có những cái cảnh mà vách núi dựng đứng vậy, xong rồi nhà cửa ở xen rồi xen lẫn đó là những cái mảng xanh của cây cối. Rồi ở Việt Nam mình có một cái khác á, là còn có cả màu vàng của lúa nữa. Nếu mà ngay cái mùa mà
lúa chín á, thì có ruộng bậc thang. Lâu lắm rồi cũng chưa đi lại Hà Giang mọi người. Phía trước mặt chúng ta là một cái cung đèo rất là đẹp vì có nguyên một cái tầm nhìn xa ra cái khe núi, nguyên cái đỉnh núi tuyết đằng kia luôn, nhưng mà nó đã bị che bởi mây rồi. Xong rồi nguyên một màu xanh của cỏ. Lúc mà ngồi dựng clip này á thì Khoai suy nghĩ trong đầu là không biết bà con cô bác mình coi phía sau màn hình có thấy ngán không? Tại từ đầu clip tới giờ đi trên đường quá chừng nhiều luôn, rồi đi qua đi lại, đi tới đi lui, đi qua mấy cái khung cảnh cũng gần gần giống nhau. Nhưng mà Khoai cảm thấy đã lắm, không biết sao nữa. Chắc là do số của mình sinh ra là thích đi rồi, nên chỉ cần ngồi trong xe rồi ngắm nhìn cái khung cảnh bao la rộng lớn là thấy cũng đã rồi. Đây có cái cà phê nè. Quán cà phê không có một khách du lịch luôn. Có chiếc xe gắn ở trên vách. Ủa chỗ này cho đậu nè. Chắc là đậu để chụp hình á. Restaurant only. À, đi vô nhà hàng thì mới được đậu hả? Ủa mà sao? Có đất đến là. Wow, ở kia là cái chỗ mình mới vừa đi qua luôn á. Một cái cung đường mình đã đi. Và đây là cung đường phía trước mặt của chúng ta. Trời ơi, giống mình đang được chuẩn bị đi vô một thế giới khác. Mây mù, nắng rồi. Ở trên những cái đỉnh núi khi mà sương mù á, hoặc là tuyết tan á, thì nó sẽ chảy tan ra, nó chảy thành những cái khe nhỏ nhỏ. Ở đây mọi người sẽ nhìn thấy có cái đỉnh này, có cái phần trắng trắng phía trên đó chính là tuyết á. Tuyết ở trên đó nó vẫn chưa có tan. Và thường thì khi trưa nắng á, nhiệt độ nó sẽ ấm lên thì nó sẽ tan một phần nào đó, nó chảy xuống. Và ban đêm thì sương nó động nè, nó lại đóng thành tuyết tiếp tục. Cảm giác Thụy Sĩ nó đẹp thì đẹp thiệt, nhưng mà mình thấy nó buồn buồn sao á. Một phần nữa là vì không có đông người, nhà cửa thưa thớt, rồi khung cảnh thì lại hùng vĩ quá. Mà ngày hôm nay cộng thêm trời mưa nữa, nên là mọi thứ nó cứ buồn buồn, nó làm tâm trạng của mình nó trùng xuống, mặc dù mình thấy cảnh phía trước rất là đẹp. Ôi cái này mà ai mà thất tình đi ở đây là buồn xỉu mọi người, đừng có lựa những ngày mưa vậy. Đi qua cái cung đèo này làm cho Khoai nhớ tới Mã Pì Lèng của Việt Nam mình ghê. Cái cảm giác hồi xưa khi mà Khoai lần đầu tiên đi Hà Giang, xong rồi Khoai chạy xe máy dọc dọc mấy cái con đường đèo á, cảm giác như mình nhỏ bé giữa mấy cái vách núi khổng lồ rồi mây trôi lờ lờ nữa. Một cái người ở miền Tây mà nhìn thấy những cái núi non hùng vĩ vậy lần đầu tiên trong đời, khó tả lắm mọi người. Trời ơi, mấy anh chị ơi, cho em đậu ké được không? Đây nè, đi chế chợ này được không? Được. Xe nhỏ xíu. Xe cái bãi nhỏ xíu đậu được không? Không biết nữa, sao không đủ. Ok, ráng thôi. Được. Vừa vô cái đích là được. Rồi, giờ mình sẽ xuống dưới ngắm cái đỉnh núi tuyết mọi người. Xong thấy núi bằng. Mình có thể nằm ở đây, nhìn ra cửa sổ và thấy nguyên cái núi băng. Chút xíu thấy cái hồ luôn. Mà giờ mây che hết trơn người ta. Ôi đẹp quá, mà lạnh quá. Bây giờ chắc đâu đó khoảng tầm 4-5 độ C thôi. Và phía bên trước mặt Khoai ở đây là nguyên một cái đỉnh núi tuyết. Mình có thể nhìn thấy được núi tuyết ở trên kia và thấy được băng á, nó có cái màu ánh xanh khi mà mặt trời chiếu vô. Wow, quá đẹp luôn. Ở Thụy Sĩ có nhiều những cái đỉnh núi trên 4.000 m lắm. Dãy Alper là có 128 đỉnh núi cao trên 4.000 m và phần lớn dãy Alper đó lại nằm ở trong Thụy Sĩ.
Và những cái đỉnh núi mà cao trên 4.000 mét nhiều lắm, và mọi người đang nhìn thấy đây. Mình thấy những cái đỉnh núi tuyết mà có cả băng vĩnh cửu ở trên đó. Đã quá. Vừa có mưa, vừa có nắng, vừa có tuyết, vừa có sương mù mây, vừa có cỏ xanh. Không còn gì có thể diễn tả được luôn á. Phía bên kia mình sẽ thấy được á, những cái con suối nhỏ nhỏ khi mà băng ở trên đỉnh núi nó chảy xuống, nó tan ra và nó sẽ tạo thành những cái con suối. Và có những cái hồ, một cái hồ hình trái tim ở bên đây. Do đợt này Khoai đi ngay cái mưa nhiều quá nên cái hồ này cái nước nó hơi đục đục. Chứ Khoai nghĩ nếu mà ngay cái mùa mà mưa ít á thì nước nó sẽ màu trong và có màu xanh ngọc bích đẹp lắm. Giờ thì chúng ta sẽ cùng nhau xuống núi. Mình chạy dọc theo cái con đường đèo này xuống cái trạm dừng chân mà xa xa kia kìa. Ở đó có một cái tiệm bán đặc sản nổi tiếng lắm. Mình sẽ ngồi ngay cạnh cái con suối đó để mà ăn luôn. Mọi người đợi Khoai xíu nha. Lên xe. Vô. Để xuống tới được cái chỗ dừng chân tuốt ở phía dưới á mọi người, thì chúng ta sẽ phải đi qua rất là nhiều những cung đèo kiểu cùi chỏ ngoằn ngoèo. Và đặc biệt có một điều á, ở trên cao á thì trời nó rất là trong, nhưng mà càng xuống thấp á thì càng nhìn thấy mây và sương mù. Cảm giác là khung cảnh phía trước chỉ còn một màu trắng xóa thôi. Giờ mình sẽ đậu xe ở trong này. Chúng ta sẽ cùng nhau tới một cái chỗ mà người ta làm phô mai thủ công, bán sữa tươi nữa, mà nó cạnh con suối. Mọi người sẽ thấy bên hông Khoai này nguyên một con suối, nhưng mà con suối hôm nay nước nó hơi đục. Đậu bên này Bình thường Khoai thấy hình đó hả, là con suối nó nước màu xanh ngọc bích đẹp lắm. Đậu bên đây được không? Nó không có để bảng cấm á, với lại còn trống nhiều mà. Chúng ta sẽ cùng nhau đi ăn phô mai, sữa chua và uống sữa ở cạnh con suối. Bình thường á, mấy cái ngày mà nắng đẹp á mọi người, mình đi qua đây mình thấy cái suối nó trong veo, rồi nắng chiếu xiên xiên, rồi cỏ cây đủ màu sắc, rồi có một cái nhà nhỏ cạnh thảo nguyên. Nhưng rất tiếc ngày hôm nay thời tiết không cho phép. Nhà ở đây cũng là kiểu nhà gỗ truyền thống mà mọi người hay thấy ở Thụy Sĩ. Nhưng mà thường ở đây Khoai thấy trước nhà lúc nào cũng có một cái khóm cây cỏ, một khóm bông chi nhỏ xíu à. Không biết mọi người thấy không? Nó có màu trắng trùng với lại màu đá. Bay đi con. Rồi, cảm ơn con đã bay để cho mọi người có thể nhìn thấy con. Đi thôi. Ui, kia chính là nơi chúng ta sẽ đến. hay là cái điểm khác là Đây là có một cái cung đường để mọi người đi leo núi rồi nè. Ở đây nhiều lắm. Mình có thể dẫn theo chó, nhưng mà không được cắm trại, không được hái hoa bắt bướm, không được xả rác. Nhiều cung đường trek lắm. Và nếu mà ai mà thích mà đi leo núi rồi, qua đây là đúng là thiên đường luôn. Wow. Nghe cái âm thanh của suối chảy á, dễ chịu thiệt sự luôn. Rồi, mời mọi người đến với nơi bán phô mai của chúng ta ngày hôm nay. Đẹp quá ha. Anh cũng không biết sao dáng nữa. Wow. Mọi người thấy cờ của Thụy Sĩ treo rất nhiều. Oh, hello. Ở đây là một cái nơi sản xuất phô mai mọi người. Và chúng ta có thể mua phô mai. Giá ở đây là khoảng 2,8 franc cho 100 gram cho tới 3,4 franc cho 100 gram. Giá cũng hợp lý đó, là 1 ký khoảng tầm 1 triệu hơn. Có da ua nè, có sữa 1-2 franc cho 1 lít. Sao xui vậy? Ê, không biết gì vậy.
Anh bị đổ nguyên cái phô mai lên luôn. Trời ơi. Anh không biết. Ồ. Anh bị đổ nguyên cái giá đựng phô mai luôn mọi người. Hello. This milk. Milk, yes, one milk and cheese. 100 gram. Thank you. Yeah. 5.30. 5:30. 5 and 30. Don't get soup. Dankeschön. Don't get soup. Okay, danke. Ê, có mùi phân bò. Hình như bên đây có cái chuồng bò hả ta? Không biết. Cục phô mai này là 2.7 franc, là khoảng 100.000 tiền Việt Nam mình. Mời mọi người ăn thử với khoai. Thiệt ra cái này ăn với bánh mì hay là thịt nguội này nọ thì nó hợp hơn, hoặc là bỏ vô salad á. Tự nhiên cái mua được cái cục phô mai người ta làm thủ công để ăn thử luôn. Thơm sữa. Có vị hơi chua nhẹ thôi, mà nó thơm mùi sữa với béo lắm. Ngon á. Này khoai nghĩ ha, mình chỉ cần kẹp với miếng bánh mì, bỏ xíu đường nhuyễn vô hoặc là xíu sữa đặc á, cái ăn. Ngon quá hả? Ngon ha. Mời mọi người uống sữa với khoai nha. 1 lít sữa này khoai nghĩ là không có ly nên mọi người thông cảm. Nhưng mà cảnh đang đẹp quá nên là ngồi đây chơi luôn. Nhưng mà thấy sữa thì ghiền quá, không thể nào bỏ qua. Sữa ở đây người ta bán, thật ra ở bên Đức, khoai thấy ở bên Đức nha, là sữa là một trong những sản phẩm mà khoai rất rẻ luôn. Nhiều khi còn rẻ hơn mình mua nước đóng chai nữa. Hoặc là nước ngọt á, nó còn cao hơn là mua sữa. Đâu đó mọi người chỉ cần khoảng 1 euro hoặc là 1,1 euro là mọi người mua được 1 lít sữa rồi. Và ở bên Thụy Sĩ khoai thấy cũng vậy. Cái chai sữa 1 lít này là người ta đang bán với giá là 2 euro. Rồi để khoai coi cách mở. Rồi. Thơm lắm nha. Điều đầu tiên á là nó sẽ rất là thơm mùi sữa bò, béo nhẹ nhẹ ha. Thật ra khoai nghĩ là sữa mà trong siêu thị á thì nó sẽ có những cái loại mà tách béo á, thì mình sẽ không có cảm nhận được cái vị béo rõ rệt giống như cái sữa này đâu. Với lại người ta cũng xử lý cho nó bớt cái mùi bò rồi. Trong khi cái sữa này mọi người sẽ nghe được cái mùi bò nó đậm hơn. Quá đã. Khung cảnh quá đẹp. Nhưng mà cái cô kia mặc áo màu đỏ nổi lắm kìa, Xô cô đang đi vô bao nổi luôn. Bao nổi với khung cảnh luôn. Kinh nghiệm là chúng ta nên mặc đồ nổi. Mình mặc đồ chìm quá. Thôi được rồi, đừng quấy cổ nữa. Ôi cô mặc đồ kiểu như là mình đang nhìn một cái khung cảnh đó, cái màu nó cứ trầm trầm buồn buồn, nhưng mà khi mà thấy một người mặc một bộ đồ màu đỏ nổi bật á, tự nhiên thấy nó vui hẳn luôn mọi người. Đẹp quá. Giờ thì Khoai đã hiểu vì sao người châu Âu người ta là thích phơi nắng. Tại vì giữa một cái thời tiết mà lạnh như vậy, mưa phùn phùn rồi mây nhiều, cái có một xíu ánh nắng nó chiếu trên mặt á, trời ơi nó ấm rồi, hết nắng rồi. Xin nhanh đấy. Giờ mới xin miếng nắng cho em con thêm miếng nắng nữa đi. Thôi đi mọi người. Như cái tủ. Chào mừng mọi người đến với ngôi nhà. Ơi, xuất phát tiếp.
Giờ thì chúng ta sẽ tiếp tục hành trình. Và trong tập tiếp theo sẽ là một cái hồ nước rất là nổi tiếng, có màu xanh ngọc, tên là Brian's. Đây là cái hồ mà mình có thể đi du thuyền ở trên hồ nè, nhìn ngắm khung cảnh hai bên hồ, đến những ngôi làng nhỏ nhỏ xung quanh hồ. Tập ngày hôm nay cũng dài rồi, nên là cho Khoai hẹn lại tập sau nha. Cảm ơn bà con cô bác mình đã coi tới đây, và nhớ bấm bình luận hoặc là đăng ký ủng hộ Khoai nha.